Xin chào các bạn đã quay trở lại với Review 5 phút. Mở đầu trailer tập 212 là hình ảnh đàn ma chu vô cùng hung ác của Bỉ Bỉ Đông hiện ra. Sau khi Đường Tam xuất hiện, ma chu triệu hoán của nàng đã xuất ra số lượng nhiều. Một phần đối tròn lại Lam Ngân Hoàng của Đường Tam, số còn lại vẫn không ngừng đuổi theo Tiểu Vũ và hai đại thần thú. Lúc này, thấy Đại Minh Nhị Minh đã vô cùng yếu ớt, Tiểu Vũ dù cho chặt vật truyền hồn lực vào cơ thể bọn họ cũng không khiến bọn chúng khá hơn. Mắt thấy ma chu đã đuổi theo phía sau, nàng không còn cách nào khác đem thuấn di xuất ra, lập tức để hai vị Xâm Lâm Chi Vương đi trước, còn nàng sẽ chạy theo sau. Lúc này thì đám ma chu kia vẫn duy trì tốc độ bám dài như đỉa, thấy mục tiêu xuất hiện trước mắt liền tập trung bắt đầu công kích. Thân thể Tiểu Vũ vốn đã thê thảm, sau khi truyền hồn lực cho hai vị huynh đệ của mình, hồn lực của nàng cũng đã yếu đi. Toàn thân Tiểu Vũ đã bị thương không ít, trên bộ y phục dính vết máu loang lổ, thoạt nhìn vô cùng thê thảm. Hiện tại tiếp tục đối phó đám ma chu này e là lành ít dữ nhiều. Phía bên kia, sau khi Khải Thần giáng lâm đã dạy cho Đường Tam ba kích đầu trong Hoàng Kim Thập Tam Kích, đồng thời đã đánh lui Bỉ Bỉ Đông. Sau đó, Đường Tam cũng nhanh chóng đuổi theo để tụ hợp với đám người của Tiểu Vũ. Bỉ Bỉ Đông sau khi tỉnh lại, nàng vô cùng cam phẫn, từ trong lời nói có thể thấy nỗi tức giận của nàng đã tăng lên đến đỉnh điểm. Lập tức bay lên không trung, liền phát hiện hai đại thần thú cùng Đường Tam đã không còn trong địa điểm mà nàng có thể dò xét. Bỉ Bỉ Đông cái gầm lên một tiếng: "Đường Tam, ngươi lại một lần nữa cướp đồ khỏi tay ta, ta sẽ không bao giờ bỏ qua cho ngươi." Dưới sự dẫn dắt của linh hồn, rất nhanh Đường Tam đã cảm nhận được ba động linh hồn của Tiểu Vũ đang lo lắng, hướng tới gần hắn rất nhanh. Đối với tình huống của Bỉ Bỉ Đông cùng mấy vị phong hào đấu la bên kia, cùng phán đoán của hắn thật sự gần như giống nhau. Ít nhất trong nửa canh giờ, những người này không dám bỏ lại Bỉ Bỉ Đông mà đuổi theo. Cứ như vậy đã đủ thời gian cho mình rồi. Tuy nhiên, khi đến nơi hiện trạng, không chỉ hai hồn thú này mà Tiểu Vũ cũng không được tốt cho lắm. Do tiêu hao quá nhiều hồn lực cùng việc bị thương nghiêm trọng khiến thân thể nàng đã ngất đi, đồng thời rơi vào trạng thái nguy hiểm. Theo mình, đây có lẽ là chi tiết nhà đài đã thay đổi so với nguyên tác. Tình trạng của Tiểu Vũ lúc này có lẽ không duy trì được bao lâu, cho nên Đại Minh và Nhị Minh buộc phải hiến tế cho Đường Tam mới có cơ hội giúp nàng khôi phục lại, cũng là để hồi sinh cho nàng. Mắt thấy ở đây có chút nguy hiểm, dù sao không lâu Bỉ Bỉ Đông cũng sẽ tỉnh lại. Đường Tam nhanh chóng đem cả bọn đến một địa phương khác an toàn hơn. Chớp mắt hắn cũng không có khả năng giải được độc tố đang xâm nhập vào cơ thể hai đại thần thú này. Độc dược mà bọn họ trúng phải không chỉ ăn mòn cơ thể mà linh hồn cũng đồng dạng nhanh chóng tiêu hao. Sau khi nói lời cảm ơn hắn, Đại Minh Nhị Minh quyết định ngay lập tức sẽ hiến tế. Bọn họ không muốn sự ra đi của mình trở nên vô nghĩa, có thể giúp được phần nào hồi sinh Tiểu Vũ, bọn họ cũng đã mãn nguyện lắm rồi. Hơn nữa, bọn họ đã sinh sống ở tinh đấu đại xâm lâm này qua 10 vạn năm, kỳ thật đã sớm đối với thế giới này không còn gì lưu luyến. Từ khía cạnh nào đó mà nói, tử vong vừa có thể xem như chấm dứt, cũng có thể xem như một khởi đầu mới vậy. Lúc này, hai tiếng thét khí thế ngập trời đồng thời vang lên, hai luồng hồng quang nóng cháy thiêu đốt trong tinh đấu đại xâm lâm. Hồng quang chói mắt, đồng thời phóng xuất từ mi tâm của hai đại thần thú, ở giữa khổng sắc quang mang tất cả đều biến thành yên lặng. Hiến tế, đúng vậy, chính là hiến tế. Theo như lời Đại Minh, hắn cùng Nhị Minh có biện pháp làm cho Đường Tam trực tiếp tiến vào 90 cấp. Hai vị bá chủ tinh đấu đại xâm lâm, hai đại hồn thú 10 vạn năm hiến tế sinh ra tăng phúc, đủ làm cho hồn lực của Đường Tam trực tiếp tăng lên 5 cấp, để tăng tới trình độ 90 cấp. Đường Tam, Tiểu Vũ sau này phải giao cho ngươi rồi. Thanh âm của Đại Minh Nhị Minh vang lên trong lòng Đường Tam, ánh mắt băng lãnh của Đường Tam trở nên nóng bỏng hẳn lên. Trong đôi mắt hồng quang tăng mạnh, hai hàng nhiệt lệ chảy trên gương mặt hắn. Ánh hồng sắp bắt đầu thiêu đốt trên người Đại Minh Nhị Minh, đó không phải là hỏa diễm mà là một loại huyết diễm cực kỳ đặc thù, mà trong đó thiêu đốt còn có tiên huyết, tính mạng của bọn họ, còn có tu vi 10 vạn năm. Thân thể của Đường Tam trong huyết quang đã không thể nào nhúc nhích, nhưng hắn dùng linh hồn nói với hai đại hồn thú: "Đại Minh Nhị Minh, các ngươi yên tâm đi, ta nhất định sẽ giúp Tiểu Vũ hồi sinh. Hơn nữa, dùng tính mạng của ta để bảo vệ cho nàng. Đồng thời, ta cũng sẽ báo thù cho các ngươi, lấy mạng Bỉ Bỉ Đông, hủy diệt Võ Hồn Đế Quốc." Đến đây thì cũng hết tập 212 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.